To our beloved Master, we wish that Master is doing well and has great health with heaven's blessing. My husband and I own Loving Hut, Litchfield Park. We have been operating for the last 7 years, and the business is doing well. During the month of June 2023, Master's light manifestation body came to our Loving Hut many times during working hours. Mainly, Master would come and go rather quickly because Master just wanted to see how our Loving Hut was doing. However, the last time Master came, Master stayed a while longer to speak to me. Master appeared wearing all white clothes, stood on my right-hand side while I was cooking, and we had a brief conversation. I shared with Master that, given the current world situation, if we don't do anything, all Loving Huts will be in trouble because this is a very difficult time for businesses to survive. And Master replied, "Maybe your husband still can save Loving Huts. He has a business degree." Master left after saying this. Having forgotten this fact, the next day I asked my husband if he had a business degree, to which he confirmed that he does, in fact, have an MBA in International Business Management. I spoke to my husband, and he agreed that he would love to help Loving Huts. However, he feels like he really needs Master's approval and guidance. We sincerely thank Master for your care and concern towards Loving Huts. We wish that all Loving Huts will grow and prosper so that we can continue serving humanity. Your disciple, Naraya from Phoenix, Arizona, USA. Cher Maître Suprême Shinhai et l'équipe de Supreme Master TV, je voudrais également partager quelques expériences profondes que j'ai eues en lien avec votre présence, Maître Suprême Shinhai. Quelques semaines avant une cérémonie d'initiation ici au Bénin, j'ai vu votre corps de transformation vêtu d'une robe blanche royale et couronnée dans ma vision intérieure. Votre présence était majestueuse avec une lumière blanche purifiant tout sur son passage. Le jour de l'initiation, alors que je conduisais prudemment pour me rendre au centre, j'ai vu votre présence physique à travers la lumière éblouissante du soleil, illuminant notre chemin, nous enveloppant de sa lumière divine. Une chose étonnante s'est produite. La distance pour atteindre le centre a semblé se raccourcir et nous sommes arrivés plus tôt que prévu. Dans une profonde méditation, j'ai eu la vision intérieure de vous luttant contre les forces du mal pour sauver notre précieuse planète, ce qui m'a fait prendre conscience de l'urgence de sauver notre planète. Nous vous remercions avec amour et gratitude. Omorui de la République du Bénin. Thưa Sư Phụ, con xin viết lại thể nghiệm ngày 22 tháng 10 năm 2021 khi con ở trong bệnh viện để chữa Covid. Ngày đầu tiên con nhập viện tối 19 tháng 10 trong tình trạng kém hô hấp yếu với oxy còn 90%, hơi thở thoi thóp, được cứu chữa lại đến tối 22 tháng 10 đã ổn định hơn. Tối hôm đó, con khẩn cầu thành tâm vô vàng và Sư Phụ đã đến. Người trong khuôn mặt rạng ngời, cùng mái tóc vàng xoăn, hai bên để dài. Người lại rất cần con, người bảo con hãy đánh thức Sư Phụ bên trong, và Sư Phụ bên trong sẽ chỉ dạy cho, và người biến mất. Rồi con thấy một hình ảnh Sư Phụ tóc trắng, cao tuổi, đầu bới gói gọn, trang phục màu trắng, với giọng nói trầm và từ bi. Người dạy con rằng thiền là để giác ngộ chứ không phải để người ta xem. Giác ngộ như đứa bé mới biết quan sát, luôn nhìn nhận biết xung quanh sự vật, hiện tượng. Trời đã sáng, con cảm ơn Sư Phụ đã chấp nhận con làm môn đệ người, dù con chưa thọ tâm ấn. Không hiểu sao con lúc đó muốn ôm lấy người lắm, nhưng con lại không dám tổn thương Ngài, và không dám dù người ở rất gần con. Người thật tốt Sư Phụ ơi, xin giúp con duy trì trong tình thương và định hướng tốt đẹp này đến ngày con nhắm mắt nha. Hữu Tâm từ Âu Lạc, Việt Nam. Je suis de nationalité congolaise. J'ai eu une vision intérieure le soir du jeudi 19 septembre 2024 dans laquelle j'ai vu Maître Suprême Shinhai marcher sur une route où plusieurs personnes marchaient normalement tout en vaquant à leurs occupations. J'ai entendu Dieu dire à Maître Suprême Shinhai, ton temps est terminé, rentre à la maison. Maître Suprême a dit à Dieu qu'elle n'avait pas terminé et lui a demandé de lui donner plus de temps. Cette conversation s'est déroulée par la pensée. Puis, j'ai vu Dieu mettre tout le monde au ralenti
et les gens ont commencé à vaquer à leurs activités au ralenti. Puis j'ai entendu la voix de Dieu dire « Va et termine ». Immédiatement, j'ai vu Maître suprême Ching Hai courir dans tous les coins de la ville, essayant d'atteindre les gens qu'elle n'avait pas encore atteints. Donc, avec le message que j'ai vu de Maître suprême Ching Hai à la télévision, nous n'avons vraiment plus beaucoup de temps. Maître suprême Ching Hai, je ne suis pas encore initié. Je demande à Maître ce que je peux faire pour être initié. Je suis 100% végétarien depuis le début du mois de septembre et j'observe les 5 préceptes. Je suis chrétien. Merci d'avance pour votre réponse, Maître suprême Ching Hai, Célestin de la République démocratique du Congo. Kính chào sư phụ và đội ngũ truyền hình Vô Thượng Sư. Một đêm, con nghe sư phụ nói, sư phụ mệt quá mà không có chỗ nghỉ ngơi. Hôm sau, vô tình con xem được đoạn video sư phụ kể về những vất vả khi làm việc trong thời gian qua, cực lắm mà sư phụ chỉ có một mình. Thế nên, chúng con quyết định làm phòng riêng cho sư phụ. Không ai được phép vào, trừ người lau dọn đã được chọn. Rồi con nấu ăn cho sư phụ mỗi ngày. Ngày 26 tháng 1 năm 2023, trong kỳ thiền nhị ở đây, con thấy hóa thân sư phụ đến căn phòng đặc biệt đó và dặn đem vào cho sư phụ thuốc giảm đau và Salonpas. Con nghĩ đó là thể nghiệm nội tại của riêng con thôi. Nhưng khi cháu trai đến thăm con, cháu thấy một người nữ tóc vàng đi xuống lầu, rồi khách của con thấy sư phụ nữa. Con bán quán thuần chay, anh nói, hôm nay nhiều người đẹp quá ha. Con nói, đâu có ai mà nhiều. Anh ấy nói, có cô áo vàng nữa mà, nhà 4 người phải không? Con nói, không, chỉ có 3 người. Anh ấy bảo, người đó mặc cái đầm vàng, nhỏ nhỏ người mới ở đây. Chúng con xúc động khóc luôn. Hóa thân sư phụ thật sự đã ở đây. Cảm giác của con không ngôn ngữ nào diễn tả được. Chúng con vì sao được ân điển to lớn thế này? Tâm trạng của con tựa lời thơ của sư phụ tu bao ngàn năm để có hôm nay, được gần đấng tôn nghiêm toàn giác. Mong rằng bình an, sức khỏe, may mắn và thuận lợi trôi chảy luôn luôn ở cùng sư phụ. Đệ tử Đoan Trang, Âu Lạc, Việt Nam, etc.